Xin chào tất cả các bạn, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh Sếp Nhà Nghèo CNN Channel. Và hôm nay Sếp Nhà Nghèo sẽ hướng dẫn cho các bạn một loại chè rất là đơn giản nha các bạn. Đó là chè củ năng. Với nguyên liệu rất là đơn giản và dễ kiếm, đó là củ năng đã gọt vỏ rồi các bạn, lá dứa và một ít hạt é. Và nào chúng ta hãy cùng nhau bước vào phần thực hiện. Trước tiên khi các bạn mua củ năng về thì các bạn cũng nên cho vào trong nước như vậy nha các bạn, để củ năng nó không có bị đổi màu hoặc là bị hư. Sau đó các bạn sẽ tùy theo củ năng mà các bạn mua lớn hay nhỏ thì các bạn cắt nhỏ ra nha. Các bạn hãy cắt ra thành từng cục nhỏ, kích cỡ như thế này là được nha các bạn. Và sau đó các bạn hãy ngâm vào trong nước. Có nghĩa là khi các bạn mua về thì các bạn hãy ngâm vào trong nước. Và khi các bạn thao tác cắt nhỏ ra, các bạn cũng nên ngâm vào trong nước nha. Nếu các bạn để ở ngoài quá lâu thì cái củ năng nó sẽ bị đổi màu, thậm chí là nó có thể hư luôn đó. Lưu ý với các bạn một điều, đó là khi các bạn cắt xong rồi thì các bạn hãy ngâm cái củ năng của chúng ta ở trong một cái thau nước mà cái phần nước á, nó lấp cái mặt của cái củ năng các bạn, không để củ năng lú lên trên, nó sẽ bị khô và có khả năng là sẽ bị hư luôn đó. Và bây giờ chúng ta sẽ bước vào công đoạn tiếp theo nè. Với món ăn này thì chúng ta sẽ chia cái phần lá dứa này ra làm hai phần nha các bạn. Đó là một phần để nấu nước đường và một phần để nấu cái màu, để pha màu đó các bạn, pha màu vào trong củ năng cho nó ra màu xanh nha các bạn nha. Và bây giờ trước tiên các bạn sẽ cắt cái phần cuống này và chúng ta sẽ đi rửa. Và với nước ngâm lấy mùi và màu cho củ năng thì các bạn cũng không cần quá nhiều nước nha các bạn. Các bạn chỉ cần cái phần nước mà giống như Sếp Nghèo đã nói khi nãy, đó là các bạn sẽ cho phần nước nó đủ ngập cái phần củ năng là được rồi nha các bạn, không cần quá nhiều. Và đây là phần lá dứa mà Sếp Nghèo đã cắt nhỏ, cho vào và chúng ta sẽ nấu cho đến khi cái lá dứa nó ra mùi nha các bạn nha. Khi các bạn đã thấy lá dứa đã đổi màu rồi thì các bạn hãy tắt lửa nha. Và chúng ta sẽ bớt cái phần lá dứa này ra. Sau đó chúng ta sẽ lượt lại, vì lúc này lá dứa nó đã ra mùi rất là thơm nha các bạn nha. Và bây giờ chúng ta sẽ lượt lại cái phần nước này nha các bạn. Sau đó các bạn hãy pha cái màu xanh lá cây vào cho nó ra cái màu của lá dứa nha các bạn. Để chúng ta ngâm cái củ năng thì cái phần củ năng nó sẽ ra cái màu xanh rất là đẹp. Còn về liều lượng của màu thì các bạn tùy theo các bạn thích màu xanh nhạt hay là màu xanh đậm thì các bạn tùy theo số lượng các bạn pha màu vào nha. Nhưng lưu ý các bạn một điều, đó là khi các bạn pha màu vào trong nước thì cái phần màu nó sẽ bám vào trong cái củ năng rất là ít nha. Thành ra các bạn hãy pha màu tương đối hơi đậm chút xíu thì nó sẽ bám cái màu vào cái củ năng nó sẽ đẹp hơn. Vậy là chúng ta đã pha xong cái phần nước màu và mùi của lá dứa cho củ năng rồi các bạn. Các bạn sẽ làm nguội, thật nguội nha. Các bạn đừng để nóng như vậy, bỏ vào củ năng sẽ bị hư đó. Các bạn hãy để nguội, thật nguội, và chúng ta sẽ cho vào cái phần củ năng mà chúng ta vừa cắt hồi nãy. Sau khi cái phần nước mà lá dứa mà chúng ta vừa nấu lúc nãy các bạn, nó đã nguội rồi nghe các bạn, nó nguội hẳn rồi thì các bạn hãy cho vào trong cái phần củ năng. Và các bạn nên nhớ cái phần củ năng mà lúc đầu chúng ta ngâm nước, chúng ta sẽ phải lược bỏ phần lớn cái phần nước đó ra nha các bạn. Bởi vì nếu mà nó nhiều quá nó sẽ làm cho cái củ năng của chúng ta nó sẽ không có mùi, nó lạc cái mùi của lá dứa đi. Và các bạn sẽ để nguyên như vậy trong vòng 1 ngày cho đến 2 ngày cũng được nha các bạn, nhưng đừng để quá lâu và cũng đừng quá nhanh, bởi vì quá nhanh nó sẽ không có thấm cái màu của cái lá dứa và mùi của lá dứa vào trong củ năng nha các bạn. 1 ngày chúng ta ngâm trong cái nước lá dứa này thì các bạn sẽ thấy cái củ năng nó đã thấm cái màu của lá dứa là màu xanh nha các bạn. Và bây giờ chúng ta sẽ xả cái phần nước này ra và làm cho nó ráo cái phần củ năng này nha các bạn nha.
Sau khi các bạn đã để cho ráo cái phần củ năng mà chúng ta đã chắc nước ra, nhưng mà cái phần củ năng á nó vẫn còn bị ướt nha các bạn. Nè, các bạn thấy nó vẫn còn bị ướt, nên các bạn sẽ cần phải thấm qua một lần nữa bằng giấy để cho nó rút hết cái phần nước tối đa nhất có thể, để khi các bạn lăn qua cái phần bột năng á nó sẽ không bị vón cục mà dày lên, thì cái phần củ năng của mình nó sẽ dày, nó không ngon các bạn. Các bạn sẽ trải ra giấy như vậy nè, và các bạn sẽ thấm cho nó ráo hơn bằng giấy nha các bạn. Và nếu các bạn thấm bằng giấy thì các bạn lưu ý là cái phần giấy có thể nó bị ướt và nó rớt ra, nó dính vào trong củ năng nha các bạn. Và sau khi các bạn đã thấm bằng giấy rồi thì cái phần củ năng của chúng ta nó sẽ ráo vậy nha các bạn. Đó, cái củ năng nó sẽ ráo như vậy. Và với cái lượng mà bột năng á, các bạn xài cho cái món củ năng này thì tùy vào cái số lượng mà củ năng bạn xài nhiều hay ít nha. Bởi vì cái bột năng á, thì chúng ta chỉ xài để áo cái phần củ năng này thôi, nên các bạn sẽ rải từ từ vào và các bạn trộn cái củ năng với phần bột nó đều với nhau hơn là được. Và sau khi các bạn áo cái bột của cái củ năng như thế này nha, thì với cái lượng bột mà các bạn cho vừa đủ thì nó sẽ bọc một lớp mỏng xung quanh cái củ năng của chúng ta như thế này. Tùy vào cái lượng mà bột các bạn bỏ vào, các bạn thích dày hay mỏng là do sở thích của từng người nha các bạn nha. Và bây giờ chúng ta sẽ cần một nồi nước sôi. Các bạn sẽ bật lò lên và chờ nước sôi thật sôi nha các bạn. Bởi vì nước mà không sôi các bạn sẽ không làm chín cái phần bột năng ở ngoài cái củ năng này đâu. Các bạn hãy bật nồi nước thật sôi. Đây là cái công đoạn các bạn có thể chuẩn bị trước khi mà các bạn lăn cái củ năng qua bột nha các bạn. Và sau khi nước đã sôi như vậy rồi á, thì các bạn sẽ chuẩn bị cho cái củ năng vào nha. Tùy vào số lượng củ năng bạn làm nhiều hay ít thì các bạn sẽ cho một lần hết tất cả, hoặc là cho làm 2 lần 3 lần. Và khi các bạn cho vào thì các bạn phải vừa cho và các bạn đảo như gì để cho cái phần củ năng không bị dính lại với nhau. Cái phần bột nó sôi lên nó sẽ không bị dính lại với nhau. Và các bạn sẽ đảo cho cái phần củ năng này liên tục để không bị dính lại với nhau khi mà cái bột nó chín ra nha các bạn. Và trong khi các bạn chờ cái củ năng á, nó chín á, thì các bạn sẽ chuẩn bị một thau nước. Một thau nước bình thường thôi các bạn, không cần phải là nước đá nha, nước lạnh bình thường thôi. Để khi mà cái củ năng á, nó chín thì các bạn sẽ vớt ra và bỏ vào thau nước lạnh liền. Khi các bạn thấy củ năng đã nổi lên trên mặt nước như vậy là chín nha các bạn. Và các bạn sẽ vớt ra thau nước lạnh. Và khi các bạn vớt ra thau nước lạnh thì các bạn phải đảo đều lên thêm một lần nữa ngoài thau nước lạnh để cho cái phần củ năng nó được tách ra, nó không bị dính ở với nhau nha các bạn. Sau khi các bạn đã ngâm cái phần nước màu và mùi của lá dứa thì chúng ta sẽ nấu tiếp cái phần nước đường nha các bạn. Sếp Nghèo đã bỏ cái phần lá dứa vào trong nồi nước rồi, và công thức Sếp Nghèo cũng đã show ra cho các bạn xem cách đây vài giây đó. Và bây giờ Sếp Nghèo sẽ cho đường vào. Sau khi các bạn thấy nồi nước đường của chúng ta nó đã sôi lên rồi và lá dứa chuyển màu, đường cũng đã tan hết rồi nha các bạn, thì chúng ta sẽ tắt bếp. Các bạn không nên nấu quá lâu, bởi vì nếu nấu quá lâu thì cái phần nước đường của chúng ta nó sẽ chuyển qua cái màu ngà giống như màu nước chà, nó sẽ không có đẹp nha các bạn. Và bây giờ chúng ta sẽ vớt cái phần mà lá dứa này ra bớt và chúng ta sẽ lượt lại. Chúng ta sẽ cần phải lượt lại cái phần nước đường này nha các bạn. Sau đó thì các bạn sẽ để nguội cái phần nước đường này nha. Và bây giờ chúng ta sẽ bật nước sôi lên và chúng ta sẽ luộc cái phần mà hạt é này nha các bạn.
Nếu các bạn có điều kiện hơn thì các bạn có thể sử dụng hạt chia Mỹ hoặc Úc. Và khi các bạn thấy nước sôi, các bạn hãy tắt lửa nha. Các bạn không cần phải bỏ cái hạt é vào nước khi mà nó sôi bùng, chỉ cần nước nóng thôi các bạn cho vào và các bạn đảo đều cho đến khi hạt é nó nở ra là được nha. Và khi các bạn thấy cái hạt é này nó nở như vậy nè, các bạn hãy ngâm trong vòng từ 3 cho đến 5 phút cho cái hạt é nó nở hết mức nha các bạn. Và các bạn sẽ lượt lại và xả qua nước lạnh để hạt é nó không có bị dính vào nhau. Sau khi mà các bạn đã lượt qua cái phần củ năng này rồi thì bây giờ chúng ta sẽ cho nước đường mà chúng ta nấu nó đã nguội hẳn nha các bạn, cho vào trong cái phần củ năng này và chúng ta sẽ đảo lên. Và cuối cùng là chúng ta sẽ cho cái phần hạt é vào trong và đảo đều là xong nha các bạn. Vậy là hôm nay Sếp Nhà Nghèo đã hướng dẫn cho các bạn xong một loại chè, đó là chè củ năng nha các bạn. Với sự giòn tay của củ năng và hương vị đặc trưng rất là đặc biệt và thơm của lá dứa. Với cách làm đơn giản như thế này thì các bạn có thể thực hiện thành công một cách dễ dàng ở nhà để thưởng thức cùng với gia đình nhỏ của mình. Chúc các bạn có thể thực hiện thành công nhé. Và khi các bạn xem video clip này, nếu các bạn thấy hay thì hãy để lại cho Sếp Nhà Nghèo một like, một share, một subscribe xem như một lời ủng hộ và động viên cho mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong một video clip khác. Chào tạm biệt.